Chào các bạn thân mến. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn món bánh mì hấp ăn cùng với thịt lợn và bắp cải chua. Bất kỳ ai đã từng học tập và làm việc ở Tiệp Khắc cũ nay là Cộng hòa Séc đều không thể quên được món này. Bình thường nếu làm thì mình hay mua sẵn bánh mì hấp và dưa cải chua về chế biến rất nhanh gọn, nhưng hôm nay mình sẽ làm từ A đến Z để các anh chị và bạn bè không còn ở Séc nếu muốn vẫn có thể có nguyên liệu và làm dễ dàng. Các bạn hãy đăng ký kênh của mình để động viên mình nhé. Cho 3 người ăn thì các bạn cần 6 lạng thịt lợn bụng. Để làm bánh mì hấp thì cần nửa cân bột mì thô, tức là xay không mịn, một gói men nở khô, một quả trứng, 300ml sữa tươi và một cái bánh mì. Bánh mì thì có thể cũ từ hôm qua thì càng tốt. 2 củ hành tây, hạt cơm mín ở Việt Nam gọi là hạt caravay, 1 cân bắp cải cứng và 200 đến 250ml rượu vang trắng hoặc 200ml nước ninh xương. Thịt lợn thì mình đã ướp cùng với muối và hạt nêm và bây giờ mình cho thêm một ít hạt tiêu. Mình đổ 500g bột mì ra bát. Sữa tươi 300ml mình đã hâm nóng ở nhiệt độ 35 hoặc 37 độ. Bây giờ để kích hoạt men nở thì mình sẽ đổ gói men nở vào trong sữa tươi cùng với 1 thìa cà phê đường. Sau đó mình sẽ khuấy lên và chờ độ 5 phút. Nếu nó nổi thì tức là men vẫn tốt. Bánh mì thì các bạn sẽ thái hạt lựu. Nếu mà có bánh mì từ hôm qua thì nó sẽ dai hơn. Cho vào bột mì 1 thìa cà phê muối. Chúng ta sẽ trộn hết cả lên và nhào bột. Chúng ta nhào kỹ cho đến lúc nó không dính tay là được. Sau đấy thì chúng ta sẽ để chỗ ấm để cho nó nở gấp đôi. Thì đây là cái nồi cơm của nhà mình, nó có chức năng ủ bột. Mùa đông như này làm bánh rất là tiện.
Mình xếp thịt vào nồi và để mặt bì phía trên như thế này. Rắc hành lên trên và đổ rượu vang trắng vào. Nếu mà không có rượu vang trắng có thể dùng nước ninh xương, hoặc có thể thay bằng bia đen thì màu cũng rất đẹp. Thế nhưng mình thấy là rượu vang trắng là thơm nhất. Chúng ta đậy nắp vào và để trong lò và bật số cao nhất. Thời gian trong lò sẽ là 1 tiếng 15 phút. Trong khi đấy thì mình sẽ tranh thủ làm những việc khác. Bây giờ mình sẽ thực hiện món bắp cải chua. Chúng ta phi hành cho thơm rồi cho một thìa bột mì mịn vào rồi xào lên cho vàng. Cho vào đây nửa lít nước sôi. Dùng khối trộn để khỏi bị vón. Bắp cải chúng ta trộn đều và sẽ cho vào đây một thìa cà phê muối. Lúc này thì bột đã vừa có tín hiệu ủ xong. Cho vào đây 4 viên đường. Nêm thấy nhạt thì ta lại cho thêm một thìa muối nữa. Tổng cộng là 2 thìa muối. Mình sẽ đậy vung vào và lại đun tiếp. Bột đã nở rồi thì mình sẽ bỏ ra, mình nhào lại. Và trong lúc đấy thì mình đun một nồi nước sôi. Mình sẽ làm thành 2 chiếc bánh mì hấp.
Thịt ở trong hầm đã được 1 tiếng và nó đã khá dừ thì mình mở nắp ra để cho vàng cái bì. Lúc này nồi nước đã sôi to thì mình sẽ thả bột mì vào luộc. Lúc này bắp cải đã rất dừ, mình sẽ cho 2 thìa giấm vào. Sau cùng thì sẽ cho hạt cumin tức là cà rà vây và đảo đều. Lúc này mùi bắp cải đã dậy mùi rất là thơm. Món này đặc trưng ở mùi bắp cải hầm các bạn ạ. Vào đến quán mà ngửi thấy mùi này là chỉ có gọi món này thôi. Sau 20 phút luộc thì bánh mì hấp đã chín thì ta đã vớt ra và lấy cái dĩa để chọc như này để cho nó thoát nước. Bây giờ khi nóng mình cắt ra mình sẽ phải dùng cái chỉ, còn khi nguội thì mình có thể dùng dao bình thường. Đây là lần đầu tiên mình làm bánh mì hấp các bạn ạ. Nếu mà mua thì tiện hơn nhiều, nhưng mà thôi cũng một lần làm để còn trải nghiệm. Và cũng để biết là bánh mì hấp tươi thì nó thế nào. Rất là thú vị vì tất cả các thứ đều chuẩn. Con gái mình ăn và rất là khen món bắp cải chua. Món bắp cải có độ chua ngọt vừa phải, không bị chua lét giống như là mua gói bắp cải chua ở ngoài siêu thị. Trẻ con sinh ra ở bên này khi mình nấu món tiệp cho nó thì nó thật sự rất là vui thích. Và mình cũng là một người rất yêu ẩm thực tiệp. Cuối cùng đã hoàn thành cắt xong cái bánh mì hấp. Thịt cũng rất là dừ vừa và thơm mùi rượu vang, rất là hấp dẫn. Các bạn thân mến, nếu các bạn thích video này thì hãy chia sẻ để cho mọi người cùng xem nhé. Và đừng quên nhấn vào nút đăng ký để được báo mỗi khi có video mới, hoàn toàn miễn phí. Xin cảm ơn các bạn và chào các bạn.